Xin chào anh em, chào mừng anh em quay trở lại với kênh sáng tạo.com. Hôm nay mới lấy một con em Max này về, cái loại quadcopter FPV mini nhá, dành cho người mới bắt đầu đấy, để anh em mới tập chơi con này, đúng bài luôn. Đó, mình lấy con này về để làm vài vòng nghịch chơi vậy, cũng lâu phết rồi. Cái combo này nó sẽ có cánh này, 2 pin, sạc, một thân này, thân con Quad Racing mini. Chúng ta sẽ phải cần thêm một cái kính FPV. Rồi, nó có 2 anten, cáp này, pin sạc các thứ. Và thêm một cái tay điều khiển, mình dùng cái loại Radio Master TX16S. Ui giời, cái TX này cực kỳ xịn luôn nha, lịch sự lắm. Welcome to OpenTX. Ui, nhìn phê chứ. Có cả một cái để dán màn hình luôn anh em ạ, như cái điện thoại ấy. Này, tấm dán màn hình luôn. Đây là cái camera FPV này. Con này nó xài 2 pin. Mắc vô đây luôn. Chúng ta cắm vào hai cái jack này. Đấy. Chúng ta sạc vô cái này, nó có một cái USB sạc được 6 viên luôn. Các bạn cắm vào đây. Cắm một cổng USB bất kỳ. Rồi, khi sạc nó sẽ báo đèn xanh này, đầy nó sẽ tắt đèn đi nhá. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em kết nối cái TX này với con này. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ bật TX lên này. Các bạn chọn chế độ quadcopter nhé. Welcome to OpenTX. Cái TX này có thể bay được tất cả các thứ luôn anh em ạ. Phê lắm. Đây, chúng ta sẽ giữ vào cái nút này 3 giây. Chọn này. Chúng ta sẽ lăn. Các bạn chọn vào cái quad này nhá. Chọn này, select mode này. Rồi, đã vào cái chế độ quadcopter. Bây giờ chúng ta sẽ bấm vào đây. Các bạn sẽ kết nối. Các bạn lăn xuống dưới. Đây, đoạn internal RF này. Chúng ta bật lên, lăn qua rồi. Các bạn chọn multi. Đây nha, đó. Bấm vô. Bắt đầu nó sẽ báo này. Rồi về bên này. Chọn là cái receiver của chúng ta là FR Sky. Đây rồi. Tiếp này. Các bạn chọn tiếp đến cái này là của mình là D8. Đó. Bây giờ anh em bấm vào đợi chỗ pin này. Ở cái computer này, cái FPV này nó sẽ có một cái nút pin. Anh em nhìn kỹ đó, thấy không? Ở chỗ này này. Mình sẽ lấy cái gì nhỏ nhỏ cho anh em xem. Đây anh em ạ. Đấy, anh em thấy không? Cái nút pin đây này. Đấy, chúng ta giữ chỗ này. Các bạn sẽ cắm pin vô. Rồi. Các bạn sẽ bấm vào đây nhá, pin này, bắt đầu pin này. Đấy, nó đang pin ring này. Đây. Chúng ta sẽ giữ cái nút này 3 giây. 1 này. Telemetry recovered. Telemetry lost. Lốt này nhá, mình chưa kịp bấm lại này. Bấm nhanh vô. 1 này, 2, 3 này. Telemetry recovered. Rồi, xong. Nó đã kết nối xong anh em ạ. Đấy, các bạn lúc bấm cái này nó chỉ tầm độ có 4-5 giây thôi để chúng ta bấm cái nút này. Bây giờ mình sẽ thử luôn xem nào.
bách lại này. Rồi, đã kết nối xong. Đây nhá, bật cái này là bật cánh đây này. Tiếp theo là đến cái bước kiểm tra kết nối, kiểm tra cài đặt cái thông số của nó ở trên PC. Các bạn sẽ phải cài cái phần mềm Betafly nhé. Đây, phần mềm này. Có lẽ mình sẽ kéo cái bên này cho nó đỡ rộng hơn. Đây, có đây. Bây giờ các bạn sẽ cắm cái cáp vào cái cổng micro USB của nó này. Tiếp theo các bạn chọn đúng cái cổng nhá. Của mình là cổng COM22 này. Chúng ta bấm Connect. Đấy, nó sẽ kết nối vào cái con quadcopter của anh em. Bấm vào cái receiver này. Đó, anh em sẽ ga thử. Đấy, kênh 3 này. Đây nha, anh em nhìn nhá, nó chạy vào là được. Đây, cho này, cái trái cái phải này. Đây, pick này. Zone này. Chúng ta cũng kiểm tra 4 cái kênh AUX luôn. Đây, chỗ này. Kênh 1 này, chạy vào này. Kênh 2 này. Kênh 3. Kênh 4. Đấy, chúng ta có thể lái thử cái này luôn. Đây nhá, anh em nhìn cái hình chỗ này. Đây, khi tiến lên này nó sẽ quay như này. Đấy. Đây, qua bên trái này, qua bên phải này, bên ta sẽ để đúng cái hướng của nó nhá. Mình quay về đúng hướng nữa này. Đấy, bây giờ là qua trái này, nghiêng này, qua phải này, lùi ra sau này, tiến này. Đây, xoay trái này, xoay phải này, xoay trái đây này. Rồi cuối cùng là đến motor, anh em sẽ lắp cánh quạt vào. Cái hướng mũi tên này là hướng đằng trước này, 1 này, 2, 3, 4. Cái 1 nhá và 4 này nó sẽ quay theo kim đồng hồ. Cái 2 và 3 này sẽ quay ngược kim đồng hồ. Anh em lắp đúng cánh này nhá. Đây như thế này. Cái này sẽ là 1 này, 2 này, 3, 4 thì là cái 1 và 4 này sẽ quay theo kim đồng hồ. Anh em lắp đúng cánh thuận rồi nhá. Đây là cái này. Đó, sẽ quay theo kim đồng hồ. 1 ở đây này. Đây, 4 1 đây. Cái này là 1 này, 4 này, 2 3 nó sẽ quay ngược kim đồng hồ. Anh em tìm đúng cánh của nó nhá. Đây. Đây. Đấy. Cái này là cánh nghịch này, là quay ngược kim đồng hồ, gió thổi xuống dưới. 2 3 1 4. Đấy, còn một bộ dự phòng là còn 4 cái. Anh em lắp đúng theo cái hướng này nhá. Đây, các thông số này mình có tham khảo hết. Tất cả các thông số này là chuẩn nhất rồi, anh em cài theo thông số này cũng được nhá, hoặc là để mặc định theo nhà sản xuất cũng được. Chắc cũng chuẩn bị lên đường bay thử thôi. Đây chúng ta sẽ cầm này, thăng bằng này. Đấy, kiểm tra cái IDO nó chuẩn hết nhá. Đấy, nó đúng hướng này là được này. Đây là hướng này. Lên này. Ngang này, sau này, lên này. Đây, mình có set cái cân A ở chỗ này. Đấy. Rồi anh em ạ, bây giờ mình đi test thử nhá. Mình mới mua thêm 6 viên pin nữa. Đó. Đây này là 2 viên theo máy này. Bay được có 4 phút thôi, không đủ thời gian trải nghiệm được. Nên mình mới đặt thêm là 2, 4 này, 5, 6 viên. Hiện tại đã là có 8 viên anh em ạ, là 4 bộ. Bay có thể được 16, 20 phút rồi. Đấy, tầm này mới đủ trải nghiệm chứ bay một tí thì không đủ test. Kính FPV thì mình dùng cái kính này. Con này hiện tại là xịn nhất của mình trong cái đống này anh em ạ. Nhiều nhưng mà toàn cái đồ lởm khởm, đồ cùi đây anh em ạ.
Rồi chuẩn bị chiến nhá. Mình thì cũng chỉ tập thôi anh em ạ. Đây là lần đầu bay đấy. Nên là bay cùi lắm anh em thông cảm nhá. Cái này á, nếu mà anh em phải tập 1-2 tháng mới bay lên tay mới cứng được. Mới lại phải dùng cái kính FPV ngon nữa. Của mình toàn cái đồ cùi này. Chuẩn bị đấy. Này. Lần đầu đập anh em ạ.
anh em ạ. Sau vài vòng tập khoái lắm. Có lẽ mình sẽ phải tập con này chắc phải 15-20 ngày đấy. Hẹn anh em vào ngày gần nhất nhá. Với lại mình mua cho con kính khác. Con kính này nó tối quá, nhìn không thấy gì mà cái độ trễ hình ảnh của nó cũng cao nữa. Bay vào trong rừng cây ấy, xong bay ra là nó bị trễ mất tầm 1-2 giây sáng ấy, nó bị ngược sáng anh em ạ. Nó lòe đi một tí nó không nhìn thấy rõ. Cái này chắc phải đổi con kính khác anh em ạ. Con phát sắc gì ạ, tầm độ hơn chục triệu ấy mới bay được. Bay con này khoái lắm. Tập con này thì ngon rồi nhưng mà cái kính FPV của nó không đáp ứng đủ chúng ta tập bay đâu anh em ạ, tối lắm. Thôi bây giờ đi về anh em ạ. Làm mấy vòng rồi bay trong hết cả mặt. Hôm nào về mình sẽ luyện lại, luyện cơ lại nhá. Hẹn anh em một ngày gần nhất mà bay được con này ngon ngon một tí.